thức vô cùng tuyệt vời và thực tiễn. Vâng, và trong buổi chiều ngày hôm nay Nhi xin phép được mời lên sân khấu một vị doanh nhân, một nữ doanh nhân vô cùng xinh đẹp của chúng ta. Vâng, Nhi xin mời lên sân khấu doanh nhân quốc tế Miss chị Nguyễn Phương. Rồi, siêu tuyệt vời đúng không các anh chị? Chúng ta hãy thả triệu trái tim, triệu bông hoa lên khung chat dành cho em speaker vô cùng xinh đẹp của chúng ta, doanh nhân Miss Đỗ Yến Nhi, và một cái câu chuyện thành công vô cùng tuyệt vời của chị Trương Bích, đúng không ạ? Thì cái việc mà thành công các anh chị trong liên minh câu lạc bộ nhà mình thì không có kể tuổi tác các anh chị. Dù bạn có ở độ tuổi nào đi chăng nữa thì chúng ta hoàn toàn tin tưởng rằng khi chúng ta biết đến môi trường liên minh câu lạc bộ nhà mình, cũng như là ứng dụng bộ công thức hút nguồn lực của tất cả những vị nhóm trưởng, các vị chủ tịch và thầy đã sáng lập lên, thì chắc chắn chúng ta hoàn toàn thay đổi được cuộc đời của mình, thành công hơn, giàu có hơn, hạnh phúc hơn, khỏe mạnh hơn các anh chị ha. Chúng ta hoàn toàn tự tin rằng mình, chị Bích làm được ở độ tuổi nào, 50, 60, thậm chí là những độ tuổi từ những bạn trẻ 20, 25, 22 thì chúng ta hoàn toàn đều đạt được những thành công vô cùng vi diệu. Chính vì vậy mà chúng ta phải tự tin với chính mình rằng là chúng ta hoàn toàn có thể làm được các anh chị, và làm tốt hơn nữa các anh chị nhé. Rồi, lời đầu tiên thì cũng cho phép Phương xin được gửi một lời chào, một lời biết ơn trân trọng nhất đến người thầy vĩ đại của chúng ta, Chủ tịch Liên minh các câu lạc bộ trí thức và sách, nhà tài Việt, thầy Mr. Eric Lê. Và một lời chào trân trọng thứ hai thì Phương cũng xin gửi tới hơn 70 các vị chủ tịch của câu lạc bộ Liên minh câu lạc bộ trí thức và sách trên toàn cầu, cùng toàn thể tất cả các anh chị nhóm trưởng, các anh chị doanh nhân, các anh chị nhóm phó và tất cả các anh chị em có mặt trong buổi Zoom ngày hôm nay. Chúc cho chúng ta một buổi sáng, một buổi trưa, một buổi chiều học tập phát triển tư duy là tràn đầy năng lượng, thành công, giàu có, hạnh phúc trọn vẹn suốt cả một cuộc đời ạ. Và chào mừng chúng ta lại quay trở lại với buổi Zoom trưa thường niên của Liên minh câu lạc bộ nhà mình, với một cái chủ đề cực kỳ hot các anh chị. Đó là các anh chị biết được những cái nguyên nhân, lý do tại sao mà chúng ta lại bị tắc nghẽn dòng tiền, tắc nghẽn từ trước đến giờ, lý do tại sao mà chúng ta chưa thành công về tài chính, lý do tại sao mà chúng ta cứ loay hoay mãi trong cái vòng luẩn quẩn của mình mà cũng không biết được là có những cái điều kỳ diệu, đúng không ạ? Có những cái phép màu, có những cái điều tuyệt vời nó luôn luôn ở bên cạnh chúng ta. May mắn là chúng ta đã biết đến Liên minh câu lạc bộ nhà mình, biết đến những quý nhân trong cuộc đời của mình, những người nhóm trưởng đã gửi linh lung dung cho chúng ta, giúp cho chúng ta biết được, đúng không ạ, mở được cái chìa khóa kho báu bên trong con người của mình để chúng ta có thể thay đổi cuộc đời của mình nhanh hơn, ngắn hơn và dễ dàng hơn. Chính vì vậy mà chúng ta cũng không quên gửi một lời biết ơn đến những quý nhân trong cuộc đời của mình các anh chị nhé. Người mà luôn luôn ở bên cạnh, theo sát, khích lệ, động viên chúng ta mỗi ngày. Biết ơn các vị chủ tịch, biết ơn thầy đã sáng lập nên một liên minh câu lạc bộ vô cùng tuyệt vời để giúp cho các anh chị có một điểm tựa để các anh chị học hỏi, phát triển để thay đổi cuộc đời của mình. Và một cái người mà chúng ta cần phải biết ơn sâu sắc nhất đó là chính bản thân mình các anh chị. Ngày hôm nay các bạn có mặt ở đây, các bạn hãy cảm ơn chính mình, cái người mà luôn nỗ lực cố gắng, không ngừng phát triển, đúng không ạ? Luôn luôn tin tưởng và đi lên, không bị lùi bước trước khó khăn, thách thức của cuộc đời. Chúng ta xứng đáng thành công các anh chị ạ. Được chưa ạ? Vậy nên là bao nhiêu trong số các anh chị em chúng ta tự tin mình là người thành công, mình là người giàu có, thì các anh chị comment lên khung chat là tôi là người thành công, tôi là người giàu có, tôi khỏe mạnh, tôi hạnh phúc các anh chị nhé. Và ngày hôm qua thì chúng ta cũng đã đi đến với những cái nội dung mà Phương nghĩ rằng là những cái nội dung này là những cái tư duy mà là từ những người thành công mà Phương được học rất là kỹ và tuyệt vời ở trong liên minh nhà mình, từ người thầy của mình, từ các vị chủ tịch, đúng không ạ? Vậy thì bao nhiêu trong số các anh chị em chúng ta về, chúng ta đã bắt đầu in sâu hoặc là đã gieo cái tư duy đó vào trong cái não bộ của mình ạ? Đầu tiên là gì ạ? Các anh chị còn nhớ cái tư duy ngày hôm qua Phương chia sẻ không ạ? Đầu tiên là muốn thành công, bạn hãy giúp người khác thành công. Vậy thì bạn giúp bằng cách nào? Nếu như ngay bây giờ, ngay lúc này bạn cảm thấy rằng là
mình chưa có nhiều thành công lớn, mình chưa có nhà, chưa có xe, thì làm gì mà có đủ tự tin để là giúp người khác thành công. Không cần phải đao to búa lớn đâu các anh chị, chúng ta hãy gửi một đường linh dung định mệnh thôi. Giống như là rất là nhiều các anh chị đã từng nói, đúng không ạ? Vô tình trong cái lúc khó khăn, vô tình trong cái lúc bế tắc, chúng ta được nhận một đường linh dung định mệnh cho cuộc đời của mình. Và chính cái đường linh dung đó đã giúp cho chúng ta khai mở ánh sáng của tri thức. Chúng ta đến được với Liên minh câu lạc bộ nhà mình, chúng ta biết đến người thầy, biết đến các vị chủ tịch, và biết đến bộ công thức hút nguồn lực của chúng ta, để giúp cho chúng ta thay đổi được cuộc đời của mình. Vậy nên chúng ta cứ mạnh dạn các anh chị nhá, gieo nhiều nhân tốt để gặt bầu trời quả ngọt. Bạn muốn tổng tài sản của bạn tăng lên thì bắt buộc tư duy của bạn phải tăng lên, và cái giá trị bạn trao cho cộng đồng nó phải lớn. Có thể là ngày hôm nay mình chưa biết cách nhiều cái để gieo, để trao, đúng không ạ? Nhưng chúng ta cứ hãy sao chép từ những người nhóm trưởng, từ những các vị doanh nhân liên minh, cũng như là các vị chủ tịch của mình, là chúng ta cũng học cách cho đi thôi, cho đi một đường linh dung thôi, chưa cần nhiều đâu các anh chị, được không ạ? Chúng ta chia sẻ những cái điều hay, cái ý tốt đẹp mà mình học được, cái kết quả mà mình đạt được với người nhà, người thân của mình các anh chị, được không ạ? Thì đó là chúng ta đang lan tỏa và giúp đỡ. Chúng ta thấy những cái điều tuyệt vời, chúng ta ứng dụng, chúng ta chiêm nghiệm, chúng ta ra kết quả rồi, chúng ta tự tin để chúng ta chia sẻ, đúng không ạ? Và để mà có được những cái tự tin thì ngày hôm qua Phương đã chia sẻ chúng ta rất là kỹ, đúng không ạ? Chúng ta giàu trong tâm thức, giàu tư duy, giàu trí tuệ, giàu nhân cách, giàu lòng biết ơn, giàu tình yêu thương, đúng không? Bạn phải giàu dư dả đủ đầy ở bên trong đã, bạn sẽ có kết quả ở bên ngoài. Thế là các bạn đừng có lo nha, nếu ai đó hỏi bạn đã giàu chưa thì bạn cứ khẳng định với Phương chắc nịch là tôi rất giàu, tôi rất giàu có, đúng không ạ? Bạn giàu ở chỗ nào? Tôi giàu có ở bên trong. Đấy, giàu tư duy, giàu đạo đức, giàu nhân cách, giàu lòng biết ơn, tình yêu thương, bạn có không? Đấy, nên chúng ta cứ tự tin chúng ta chia sẻ các anh chị nhé. Thế bao nhiêu trong số các anh chị em chúng ta đã gửi đường link Zoom cho người bạn thân yêu của mình, người nhà của mình? Các anh chị comment lên khung chat phím 1000 được không ạ? Để xem là cái tốc độ mà chúng ta ứng dụng các anh chị nhanh như thế nào các anh chị. Rất là nhiều luôn các anh chị ha. Rất là nhiều các anh chị đã bắt đầu có một cái thói quen và cái tư duy các anh chị. Ngày xưa mà khi mà Phương mới biết đến môi trường liên minh nhà mình, Phương thấy thầy và các vị chủ tịch ấy chia sẻ giá trị mỗi ngày, Phương rất là ngưỡng mộ, Phương rất là đam mê với cái việc đó, Phương rất là thích. Và Phương cũng biết rằng là sứ mệnh của mình là cũng phải làm được cái điều đó. Thế sau khi mà Phương học, bắt đầu Phương lan tỏa, Phương cũng chia sẻ đường link Zoom, Phương cũng chia sẻ cái nhóm học tập của mình đến cho rất là nhiều các anh chị ạ. Thế này chúng ta cứ tự tin các anh chị nha. Thì đó là cái cách mà những người thành công người ta cho đi bằng cái tấm lòng, tình yêu thương và lòng biết ơn, mong muốn người khác được thành công, đúng không ạ? Mong muốn được người khác thành công, bạn hãy giúp họ bằng cái tấm chân tình của các bạn đi ạ. Các bạn sẽ có được rất nhiều cái sự giàu có về với cuộc đời của mình, được chưa ạ? Rồi một cái thứ hai, ý thứ hai nó cũng rất là quan trọng luôn, là cái môi trường các anh chị. Cái môi trường để các bạn gửi gắm, để các bạn có thể là trau dồi kiến thức, rèn luyện mỗi ngày, nó cũng rất là quan trọng luôn. Bạn phải đến được cái môi trường mà ở đó người ta luôn luôn chúc phúc cho bạn, ở đó họ luôn mong muốn rằng bạn thành công, đúng không? Nhưng mà rất là nhiều người ngoài kia, chúng ta phải thấy rằng là ở trong 95% người ngoài kia mà ngày xưa Phương hay ở trong cái môi trường đó các anh chị, người ta có cái sự bí kíp, người ta biết cái con đường để thành công, người ta biết cách để làm ăn đấy, nhưng mà để mà họ chia sẻ cho mình là không có đâu các anh chị nhá. Tôi biết thì giấu đi, tôi ăn một mình tôi thành công một mình thôi, chứ đừng có bảo là ngồi đó chia sẻ cho người khác, không có đâu các anh chị, đúng không ạ? Thì cái lúc mà Phương biết đến môi trường, Phương thấy ôi giời ơi sao mà lại tuyệt vời như thế. Ngoài kia thực sự luôn không ai chia sẻ, kể cả người thân, người nhà của mình cũng vậy thôi, anh em họ thôi các anh chị. Họ thấy họ cũng biết là họ tự là giàu cho họ tự biết là bí kíp, họ sợ là gì ạ? Khi mình biết rồi mình sẽ cướp mất miếng cơm manh áo của họ, đúng không ạ? Sẽ không còn cái phần thưởng cho họ, họ sợ, họ không dám chia sẻ. Nhưng mà ở trong môi trường liên minh nhà mình Phương rất là tâm đắc. Thầy chủ tịch liên minh câu lạc bộ nhà mình đã nói một cái câu mà Phương rất là khắc ghi trong sâu thẳm trong trái tim của Phương luôn. Thầy nói rằng ngay từ ngày đầu tiên vào, thầy nói là ở đây không cho các bạn tiền đâu, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây cho các bạn một ước mơ, một hoài bão, một tương lai. Đấy, vậy thì chúng ta thấy là cái nào nhiều hơn các anh chị? Cái nào nó tuyệt vời hơn một ước mơ, một hoài bão, một tương lai cho bạn, cho gia đình bạn, cho gia tộc của bạn? Trời ơi, nó phi thường, đúng không? Nó mãnh liệt, nó to lớn, nó cao cả đến mức độ như thế các anh chị. Đấy, không có ở đâu mà có một cái vĩ nhân, một cái người vĩ đại như thế.
Đấy, nên là nhiều bạn mà đến đây vì tiền thì chắc chắn ở đây không có tiền, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây có rất rất nhiều tiền các anh chị ạ. Được không ạ? Bạn có công nhận với Phương là ở đây không có tiền nhưng ở đây có rất rất nhiều tiền, có sự thành công giàu có sự hạnh phúc đủ đầy, đúng không? Có cái sự hòa hợp khỏe mạnh, rất là nhiều thứ rồi. Đây là một nơi, một môi trường giúp cho các anh chị có thể là đáp ứng, đúng không ạ? Giúp cho các bạn thực hiện hóa được 7 bánh xe cuộc đời trong cuộc đời của bạn. Đấy, vậy thì chúng ta phải, một người giàu có thực sự là một người phải đáp ứng được tất cả các lĩnh vực các anh chị, đúng không? Một bầu trời mơ ước, một hoài bão các anh chị, nó quá là phi thường, nó quá là tuyệt vời các anh chị, không có gì mà đo đếm được các anh chị, đúng không? Còn thực ra thì tiền chỉ là vật ngang giá thôi, tiền rất quan trọng nhưng tiền chỉ là một vật ngang giá thôi, đúng không ạ? Nó chỉ là một cái phản ánh cái tư duy, cái ước mơ, cái hoài bão của các bạn thôi, được chưa ạ? Nên là chúng ta phải biết là hãy tìm cho mình một cái môi trường. Vậy thì những anh chị em nhà ngày hôm qua chúng ta học cái tư duy này, chúng ta đã tìm cho mình một môi trường chưa ạ? Chúng ta đã tìm thấy môi trường của chính mình chưa các anh chị? Đừng có nói với Phương là ngày hôm nay là em vẫn chưa biết là môi trường em cần tìm nó nằm ở đâu. Có anh chị em nào còn nói với Phương câu đó không anh chị? Phương tin chắc rằng là những anh chị em nào mà đã học và đã thấm thía rồi, các anh chị sẽ thấy được cái môi trường, cái con đường, đúng không ạ? Cái điểm tựa của cuộc đời các anh chị rồi các anh chị nhá. Không có nơi nào tuyệt vời hơn như trong liên minh nhà mình đâu các anh chị, đúng không ạ? Ở đây chúng ta có sự ấm áp, đúng không ạ? Có cái sự quan tâm, có cái sự giúp đỡ, chúc phúc lẫn nhau. Không có ở đâu mà nó tuyệt vời hơn như thế. Không có một cái gọi là cá nhân, đúng không ạ? Ở đâu mà chúng ta phải luôn luôn đặt lợi ích của tập thể lên hàng đầu thì là ở nơi đó có sự thành công, ở nơi đó có sự thành công lớn các anh chị ạ. Còn nếu mà chúng ta thành công mà chúng ta chỉ là thành công của riêng mình thôi, cá nhân mình thôi, gia đình mình thôi, còn thế giới ngoài kia kệ người ta, đúng không? Bạn kinh doanh mà bạn chỉ tự nghĩ đến lợi ích của bản thân bạn thôi, còn cộng sự đội ngũ công nhân như thế nào bạn không quan tâm, đúng không? Doanh nghiệp của bạn bạn không tập trung vào đến cái lợi ích của nhân viên thì bạn không bao giờ thành công lớn được. Chúng ta có thấy rõ ràng là có một cái tư duy rất là đặc biệt từ trong cuốn sách Người giàu có nhất thành Babylon không ạ? Tác giả có nói rằng gì ạ? Một sự giàu có của một quốc gia nó sẽ phụ thuộc vào sự giàu có của từng cá nhân trong quốc gia đó. Vậy thì kể cả doanh nghiệp của bạn cũng vậy. Nếu như một doanh nghiệp muốn phát triển được lớn mạnh, hùng cường thì phải phụ thuộc vào sự phát triển cũng như là sự thành công trong từng cái cá nhân trong cái doanh nghiệp đó các anh chị. Thế nên chúng ta phải luôn luôn đặt cái lợi ích của tập thể lên hàng đầu các anh chị. Thế ở trong môi trường câu lạc bộ của chúng ta, liên minh của chúng ta ở đây, đi đâu làm gì chúng ta cũng thấy rằng là tất cả một người vì một người, đúng không? Ở đâu cũng có sự ấm áp, ở đâu cũng có sự hoan hỷ, giúp đỡ lẫn nhau, chúc phúc lẫn nhau, rất là tuyệt vời luôn các anh chị, đúng không ạ? Thế nên là chúng ta phải phải rèn luyện để mình có một cái thói quen tuyệt vời như vậy các anh chị nhá. Thói quen của người thành công, thói quen của người giàu thật sự các anh chị, đúng không ạ? Thế nên không có một cái nơi nào nó tuyệt vời hơn như nơi này. Đúng rồi bạn Đinh Hợi, tìm đúng chỗ rồi, không đâu bằng Liên minh câu lạc bộ tri thức và sách. Những anh chị em nào mà chúng ta đã nhận ra thì tôi chúc mừng cho các anh chị nhé. Đây là một điểm tựa giúp cho các anh chị bước lên một cái tương lai, một cái niềm vinh quang cũng như là hành trình giúp cho bạn đạt đến được cái mục tiêu trong cái hành trình người hùng của mình các anh chị ạ. Được chưa? Rồi rất là ok các anh chị ha. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với một cái chủ đề, với một cái tư duy, với một cái level nó cao hơn các anh chị, nó cao hơn để giúp cho các anh chị có thể là thành công hơn, đúng không ạ? Giúp cho các anh chị có thể là khai thông mạch tiền nó dễ dàng hơn nữa, đúng không ạ? Đó là gì ạ? Chúng ta sẽ ghi cho Phương cái tiêu đề ngày hôm nay các anh chị ạ. Đó là hãy học cách tha thứ cho mình và tha thứ cho người khác. Anh chị ghi nhé. Đây là cái tư duy chính của cái bài học ngày hôm nay. Chúng ta đã từng học là giúp đỡ người này, giúp đỡ người kia, đúng không? Rồi phải làm thế này để thành công, phải làm thế kia để thành công, rất là nhiều cái bí kíp rồi. Nhưng mà rất người đang còn mắc phải một cái nguyên nhân, một cái lý do, một cái gọi là một cái dòng chảy nào đó mà chúng ta chưa được khai thông. Đó là có những cái điều mà chúng ta vẫn không thể nào tha thứ cho mình và tha thứ cho người khác. Và một trong những cái điều quan trọng nhất khi mà chúng ta yêu thương bản thân mình đúng cách, yêu thương bản thân mình đúng cách, trân trọng mình, biết ơn mình đúng cách, đó là mình phải tha thứ cho chính mình các anh chị, đúng không ạ? Bao nhiêu trong số các anh chị em chúng ta trong Zoom ngày hôm nay chúng ta đang có những cái suy nghĩ là chưa hài lòng với chính bản thân mình ạ? Hiện tại nhé các anh chị nhé, hiện tại chúng ta chưa có bằng lòng với chính bản thân mình ạ. Những anh chị em nào mà đang còn chưa có bằng lòng
hay luôn đổ lỗi oán trách bản thân mình, thì chúng ta hãy comment cho Phương phím 10.000 được không các anh chị, để cho Phương biết nhá, để chúng ta đang thấy rằng là cái vấn đề của chúng ta đang nằm ở đâu. Đúng rồi, rất là nhiều bạn luôn, rất là nhiều bạn luôn, mà hầu như kể cả bản thân Phương cũng vậy các anh chị. Thực ra thì khi mà Phương biết đến Liên minh câu lạc bộ nhà mình ấy, thì Phương được học tất cả những cái bí kíp, nhưng mà chỉ khi mà Phương bắt đầu vào nhóm rèn luyện thân tâm trí khai mở sự giàu có của Liên minh câu lạc bộ nhà mình, thì bắt đầu Phương mới ngộ ra được một cái tầng tư duy nó cao hơn các anh chị. Khi Phương được hiểu cái tâm thức, cái tâm trí bên trong của mình, Phương đã hiểu được những cái suy nghĩ, tư duy của top 5% của những người thành công và giàu có. Phương được rèn luyện ở trong đó, thì bắt đầu cái level của mình nó mới được tăng lên. Đấy, cái tầm nhìn của mình, cái sự ngộ của mình, cái giác ngộ của mình nó mới được tăng cao lên một cái level mới. Đó là mình hãy tha thứ cho chính mình các anh chị. Chúng ta có công nhận với Phương rằng là không có ai sinh ra là hoàn hảo, đúng không ạ? Không có ai sinh ra là hoàn hảo đâu các anh chị. Luôn luôn, kể cả những tỷ phú la trên thế giới, những người mà đang rất thành công, họ cũng đã phải trải qua, họ phải rèn luyện, khổ luyện rất là nhiều, đúng không ạ? Nhiều cái lĩnh vực, nhiều cái tầng lớp level tư duy khác nhau, thì họ mới trưởng thành, họ mới thành công được các anh chị. Nên thì bản chất thì bản thân chúng ta đang bắt đầu trên cái hành trình phát triển bản thân, thay đổi để hoàn thiện chính mình, thì chúng ta phải học và chúng ta rèn luyện thì chúng ta mới ngộ ra được cái tầng tư duy này, đúng không? Không có ai sinh ra đã hoàn hảo, không phải ai sinh ra là đã giỏi luôn, không phải ai sinh ra đã là biết kinh doanh và biết thành công luôn các anh chị, đúng không ạ? Trong cái hành trình mà chúng ta phát triển, chúng ta đi đến được cái đích mà chúng ta muốn ấy, chúng ta cũng sẽ gặp rất là nhiều cái rào cản, những cái thách thức, rồi chúng ta cũng gặp, hoặc là chúng ta đôi khi chúng ta cũng có bước sai đường các anh chị, đúng không? Bước sai đường, chúng ta cũng có thể đi sai đường đấy, nhưng mà rồi chúng ta cũng sẽ tìm lại được chính mình, đúng không ạ? Rồi sau đó là chúng ta thay đổi và chúng ta cũng thành công đấy. Vậy thì nếu mà chúng ta cứ tập trung vào những cái điều mà chúng ta đã mắc lỗi trong cuộc sống, đúng không? Có những cái gì đó mà chúng ta quyết định sai lầm, chúng ta để lại một cái hậu quả nào đó trong cuộc đời của mình đi, rồi mình cứ nhìn vào đó, mình cứ nghĩ vào đó, rồi mình cứ tập trung vào đó, rồi mình không tha thứ cho mình. Ước gì rồi giá như, đúng không ạ? Lúc ấy mình không như thế, mình không hành động như thế, mình không lựa chọn như thế, rồi giá như ngày hôm đó, giá như, đúng không ạ? Rất là nhiều cái giá như đấy, chúng ta cứ quay ngược lại với cái quá khứ của mình, rồi sau đó chúng ta bắt đầu oán trách, đổ lỗi. Rồi khi mà chúng ta cứ học là mình phải thế này với thế kia, học bí kíp này bí kíp kia, nhưng mà nếu bạn có học hay là bạn có làm bất kể một cái quy trình nào mà bản thân bên trong của bạn vẫn cứ là không hòa hợp được với bản thân mình, vẫn cứ đổ lỗi, vẫn cứ oán trách, thì chúng ta cũng không khai thông được cái dòng chảy, đúng không ạ, của cái sự thành công đó, không khai thông được tiền bạc, không khai thông được cái tình cảm, không khai thông được sức khỏe của mình. Vậy thì nó vẫn là cứ mắc ở trong đó mãi các anh chị, mắc đi mắc lại, rồi cuối cùng tại sao em cũng làm đúng rồi, tại sao em cũng làm y chang như vậy rồi mà tại sao em không có kết quả lớn. Đấy, nó nằm ở cái chỗ đó các anh chị, đó là chúng ta vẫn cứ oán trách, đổ lỗi cho chính mình, đúng không ạ? Rồi sau khi mà chúng ta đang cứ ấm ức, cứ oán trách, cứ đổ lỗi cho chính mình ấy, vậy thì chúng ta muốn giúp đỡ người khác, chúng ta muốn hòa hợp với người khác, thì liệu có được không các anh chị? Không có được đâu. Nếu như chúng ta không tha thứ cho chính mình ấy, thì người khác chúng ta cũng không thể tha thứ được, đúng không ạ? Hoặc là có những người lại đôi khi lại như thế này, là tha thứ được cho người khác nhưng lại không tha thứ được cho mình, đúng không ạ? Có cái trường hợp như thế này các anh chị, có đấy, sao không có? Tha thứ cho người khác được nhưng không tha thứ cho mình. Nói tóm lại là tha thứ cho người khác là tha thứ cho chính mình đấy, nhưng mà rất là nhiều người cũng đang bị mâu thuẫn, đúng không ạ? Mâu thuẫn trong cái trường hợp này. Thế này các anh chị phải biết là phải hòa hợp được các anh chị. Hãy hòa hợp với cái con người bên trong của mình sẽ biết cách hòa hợp với con người, với người khác, đúng không? Hãy dùng cái tình yêu thương đó, lòng biết ơn đó để đi hòa hợp và xây dựng mối quan hệ, để cải thiện mối quan hệ với người khác. Nằm ở bên trong và chính là gốc rễ. Đúng rồi bạn Quảng Đắc nhá. Đấy, thì chúng ta thấy rằng là có rất là nhiều cái câu chuyện ngoài đời thực, mâu thuẫn nội tâm. Đúng không? Mình không hiểu được tâm trí bên trong của mình không hiểu được cách vận hành đấy bạn, đúng không? Chúng ta không hiểu được cách vận hành bên trong ấy, nên chúng ta cũng không biết là mình đang mâu thuẫn ở chỗ nào. Đấy, nên chúng ta cần phải hiểu về tâm trí của mình các anh chị ạ, đúng không ạ? Hiểu tâm trí bên trong của mình để chúng ta phải hiểu được cái top 5% họ nghĩ cái gì, họ nghĩ cái gì, họ vận hành ra sao, thì lúc đó chúng ta mới ngộ ra được cái tầng tư duy của mình đã trưởng thành chưa, mình đã lớn lên chưa,
Mình đã làm chủ được cảm xúc, tư duy và suy nghĩ bên trong của mình chưa? Đấy, thì chỉ có là chúng ta rèn luyện mỗi ngày các anh chị nhé. Rèn luyện mỗi ngày trong nhóm rèn luyện thân tâm trí, khai mở sự giàu có của mình thôi ạ. Thì chúng ta mới hiểu được thôi ạ. Được chưa? Còn nếu như các anh chị mà cứ kiểu học hời hợt đấy các anh chị, chúng ta không chịu tìm hiểu, chúng ta không chịu quan sát, chúng ta không chịu ứng dụng ấy, là chúng ta không thể nào biết được đâu, không nâng cấp cái level của mình lên được đâu. Được không các anh chị? Đấy, thì liên hệ với các cái cuộc sống đời thường của mình ấy, các anh chị thấy rằng là rất là nhiều cái câu chuyện ha. Đôi khi là gì ạ? Giận chồng mình, giận vợ mình rồi lẫy, đúng không ạ? Rồi xong không ăn không ngủ các anh chị, đúng không? Tức là giận chồng là không tha thứ cho chồng, đúng không ạ? Không tha thứ cho chồng nhưng lại làm bản thân mình bị ảnh hưởng, hủy hoại bản thân mình. Có anh chị em nào mà đang không giận chồng này, không tha thứ cho chồng này mà đem hủy hoại bản thân mình không? Hủy hoại bản thân mình là gì ạ? Không ăn không ngủ, đúng không ạ? Không ăn không uống, không ngủ không nghỉ, rồi sao ạ? Tiều tụy này, rồi không khỏe này, nhợt nhạt này, đúng không? Không có sức sống này, rồi quay lại gì ạ? Trong khi đó chồng nằm bên cạnh vẫn ngủ ngon, vẫn ăn ngon mặc đẹp, chả vấn đề xảy ra. Các anh chị có thấy là nghĩ là mình đang trong cái hoàn cảnh này không các anh chị? Phương bị như vậy đó các anh chị ơi. Ngày xưa mà khi mà Phương chưa biết đến Liên minh câu lạc bộ nhà mình ấy, lúc mà giận chồng các anh chị là rất khoát là không tha thứ, tức giận không tha thứ cho chồng, nhưng mà không tha thứ cho chồng thì làm hủy hoại bản thân mình, là không ăn được, không ngủ được, không chơi, đúng không ạ? Không cần ăn diện, không cần đi ra ngoài, bắt đầu đắp chăn vò mình vào trong giường, trong chiếu, trong gối, đúng không? Rồi nằm như vậy đó các anh chị, rồi tiều tụy, đúng không? Sức khỏe thì hao hụt, sắc đẹp thì bị giảm xuống, năng lượng thì không có. Như vậy thì sao ạ? Tâm bệnh. Tự dày vò mình các anh chị, đúng không? Tự dày vò mình, rồi xong cái hủy hoại bản thân mình các anh chị. Rồi là không tha thứ cho chồng, là tức là mình cũng đang không tha thứ cho bản thân mình đấy. Anh chị có hiểu cái điều này không ạ? Đó, nó chưa được dễ dàng, chưa được an toàn đâu các anh chị ạ. Những cái lúc như vậy nha, các anh chị phải biết là bao nhiêu lâu thì các bạn mới quay trở lại với cái cuộc sống đời thường, bao nhiêu lâu bạn mới vực bản thân bạn quay trở lại các anh chị, không có luôn. Đấy, thì cái lúc đó Phương thấy rằng sao mà mình lại nhu nhược như thế, mình oán trách mà sao mình lại vẫn biết là mình như vậy là không tốt cho mình, vẫn biết là chồng vẫn ngủ, vẫn ăn, vẫn ngon, vẫn chơi, vẫn chả vấn đề xảy ra, mình vẫn biết là như thế, nhưng mà tại sao mình không thay đổi được bản thân mình, bắt đầu quay lại đổ lỗi oán trách mình vô dụng, đúng không? Mình chả được cái tích sự gì cả, có nhiêu đó thôi mà cũng không làm được, không thay đổi được bản thân mình. Tại sao người ta, vợ người ta giận chồng thì đi ra ngoài, đi ăn, đi chơi, đi mua sắm, đi shopping, đúng không ạ? Đi tiêu tiền cho nó xả láng cuộc đời, cho nó sung sướng, đúng không ạ? Thế sao mình lại cứ phải giày vò bản thân mình như vậy? Đấy. Chồng vẫn tốt và yêu thương mình. Đây là mình đang kể cái câu chuyện đời thường nhá, rất là nhiều các anh chị đang mắc phải cái điều này. Thế sau khi mà chúng ta nghe được cái bài này, chúng ta phải bắt đầu học cách thay đổi nha các anh chị nha, học cách thay đổi. Thì cái lúc đó thì Phương thấy rằng là ở lúc đó Phương làm công ty các anh chị nhá, thì Phương thấy có một cái người bạn ở trong trong công ty của Phương, nó cực kỳ hay, cực kỳ hiện đại luôn. Thì bạn cái thói quen của bạn là gì? Ngày nào mà bạn ấy giận chồng ấy, bạn không đi làm. Và bạn không đi làm thì các bạn có biết là chuyện gì xảy ra không ạ? Bạn không đi làm thì bạn đưa con bạn ấy đi shopping, đi siêu thị, đi ăn gà nướng, đi mua cả con gà về ngồi ăn, rồi đi mua shopping, cứ mang tiền ra mà xả các anh chị, mua đồ quần áo các thứ, thì xong nó tạo thành một cái thói quen. Nhiều người thì bảo đó là căn bệnh của bạn ấy, cứ giận chồng là nghỉ làm, không cần phải đi làm nữa, xong cái đem tiền đi tiêu. Xong cái lần khác thì chồng có dám giận nữa không, chồng có dám làm tổn thương nữa không các anh chị? Ôi, đây là một cái cách làm cực kỳ hay các anh chị nhé. Nhưng mà những anh chị những anh nam mà ngồi đây đừng có hôm nay đừng có trách Phương là ôi rồi hôm nay là may là mình học nha, chứ nếu mà vợ mình học thì hôm nay là mình về mình ăn chưởng luôn rồi, đúng không ạ? Không đâu các anh chị. Đấy, chúng ta cũng phải sẽ có cái góc nhìn tổng hợp, đúng không ạ? Mình phải đứng vào cái địa vị của mình để suy nghĩ cho vợ, hoặc là chồng cũng phải, vợ cũng phải đứng vào địa vị của chồng để suy nghĩ cho chồng, đúng không? Chúng ta phải muốn người khác hiểu về mình, hãy đặt địa vị của mình vào người khác để hiểu. Đấy, thì lúc đó chúng ta mới cân bằng được cuộc sống các anh chị. Đấy, thì Phương thấy rằng là một trong những cái điều rất là tuyệt vời đó là Phương học được cái bài học từ cái bạn đấy. Đúng rồi. Bây giờ làm sao để phải hủy hoại bản thân mình? Đêm không ngủ được, chồng vẫn ngủ đấy thôi. Mình không ăn được thì chồng vẫn ăn đấy thôi. Mình nằm ở trong nhà thì chồng vẫn đi chơi đấy thôi. Tại sao lại phải khổ như thế, đúng không ạ? Rồi bắt đầu nhiều người cứ làm như thế, cuối cùng quay ra là bị trầm cảm luôn các anh chị. Tôi Thủy Toàn Toàn
đó là ít ăn ít nói, rồi bắt đầu không ngoại giao, không cứ khép mình ở trong nhà, bắt đầu nó càng u uất các anh chị, cái trường năng lượng nó quá thấp, trường năng lượng nó tiêu cực quá, rồi xong bắt đầu nghĩ không thông, đúng không ạ? Và cái vòng luẩn quẩn nó cứ lặp đi lặp lại hoài vậy đó. Đấy, thì xong cái Phương thấy cái bạn đó là thực ra thì bạn không hiểu về cái cách vận hành của vũ trụ, nhưng mà đó là cái tính cách của bạn ấy. Nhưng mà chính cái tính cách của bạn ấy lại làm cho bạn ấy rất là trẻ trung yêu đời, chả vấn đề phải suy nghĩ cả, đúng không ạ? Chồng không ăn mặc chồng tôi ăn đã, chồng không chơi mặc chồng tôi chơi đã, chồng không mua sắm kệ chồng tôi mua sắm cái đã, sung sướng cuộc đời cái đã, cuộc đời chỉ có một lần để sống thôi, đúng không? Chúng ta tại sao lại phải hủy hoại bản thân mình, tại sao lại phải nhược đãi với bản thân mình? Đấy, đây là một trong những cái điều mà Phương nghĩ rằng là rất là nhiều các anh chị đang bị đấy, không phải là một mình Phương giống ngày xưa đâu. Nên là ngày hôm nay chúng ta phải thay đổi lại các anh chị ạ, thay đổi lại cái cách hành xử nhá. Bây giờ không có lý do gì cả, cuộc đời của mình là của mình phải chịu trách nhiệm với cuộc đời của mình thôi. Đừng vì một người nào đó mà làm tổn thương chính mình, đừng vì một cái điều gì đó, một ai đó mà mình lại hủy hoại bản thân mình các anh chị. Chúng ta phải yêu thương mình, yêu thương trân trọng mình đúng cách, đúng không? Bố mẹ mình cho mình một cơ thể, một hình hài, đúng không, để một cuộc đời để sống, mà tại sao lại vì một người nào đó mà không xứng đáng mà mình lại ngồi đó để mình quỳ lụy, rồi mình lo lắng, rồi mình hủy hoại bản thân mình các chị? Nó không xứng đáng các chị. Chúng ta chỉ hãy tập trung vào những cái thứ mình muốn thôi, thì chúng ta sẽ bắt đầu thu hút những cái điều tuyệt vời về. Sau khi mình tuyệt vời trước, mình sẽ thu hút một người chồng tuyệt vời trước. Mình muốn chồng mình thay đổi thì việc đầu tiên mình phải là người thay đổi bản thân mình trước, đúng không ạ? Rồi rất nhiều người hay đổ lỗi thế này này: ủa anh thế này, anh thế kia, anh không được thế này, anh không thế kia. Vậy thì quan trọng là mình đã được như thế chưa? Rất là nhiều bạn là đang suy nghĩ sai lầm là gì ạ? Bản chất là mình mong muốn người khác làm như vậy, nhưng bản thân mình còn chưa làm được như vậy với người khác mà, đúng không ạ? Thế nên là hãy muốn người khác đối xử với mình như thế nào thì hãy đối xử với người khác như thế đó các anh chị, đúng không ạ? Muốn người khác nghĩ về mình như thế nào thì hãy nghĩ về người đó như thế đó. Luật cho đi, luật hấp dẫn luôn luôn là như thế các anh chị. Cho đi sẽ nhận lại, cho đi cái gì nhận lại cái đó. Đấy, nên chúng ta phải hiểu được như vậy các anh chị nhá. Đấy, thì khi mà chúng ta biết đến Liên minh câu lạc bộ nhà mình thì chúng ta bắt đầu yêu thương đúng cách, tha thứ đúng cách các anh chị. Tại vì chúng bản chất là mọi việc mọi vật nó đã diễn ra rồi, chúng ta có không tha thứ đi chăng nữa thì nó vẫn là như thế rồi. Có thay đổi được sự vật sự việc không các anh chị? Không. Chúng ta chỉ cần thay đổi cảm xúc, suy nghĩ, sự ra quyết định bên trong của mình thôi, thì kết quả lần sau nó mới khác được. Còn ngay bây giờ, ngay lúc này vẫn cứ là tư duy đó, vẫn là cứ suy nghĩ đó, cái thói quen đó, thì lần sau cái điều đó nó tiếp diễn, đúng không? Vũ trụ tại sao lại cứ lặp đi lặp lại cho bạn những cái câu chuyện như vậy? Tại vì bạn không tốt nghiệp được bài học. Bạn không tốt nghiệp được bài học thì vũ trụ này cứ cho bạn lặp đi lặp lại cho đến khi nào bạn tốt nghiệp được thì thôi, đúng không ạ? Bạn tốt nghiệp được thì thôi, đúng không ạ? Lúc đó là mới thay đổi kết quả được các anh chị. Đấy, nên là ngày hôm nay chúng ta thấy sáng chưa ạ? Thế là tuyệt vời chưa ạ? Rất là nhiều điều mà mình không biết được các anh chị, ngày hôm nay mình vỡ hòa ra, đúng rồi, thì ra là như thế, đúng không? Vậy nên phải học cách tha thứ cho mình và học cách tha thứ cho người khác, và tha thứ cho người khác là đang tha thứ cho chính mình, được chưa? Cái tốt nhất để mình thoát khỏi cái sự tiêu cực đó là hãy suy nghĩ vui vẻ, hạnh phúc, thay đổi cái trạng thái cảm xúc ở bên trong. Đấy, thì lúc đó chúng ta có một cái bầu trời những điều tuyệt vời đến với chúng ta. Đó, rất là tuyệt vời luôn các anh chị ha. Thì sau khi mà Phương đã nhìn được cái điều đó thì bắt đầu Phương học được cái bộ công thức của câu lạc bộ nhà mình, thì bắt đầu Phương hiểu được, Phương biết cách ứng dụng các anh chị. Đúng rồi đấy, mình làm được rồi đấy, nhưng mà bây giờ mình phải tạo thành cái thói quen, mình phải ứng dụng mỗi ngày các anh chị, ứng dụng và lặp đi lặp lại mỗi ngày, tạo thành một cái thói quen để tiềm thức say rét. Mình có thể làm ý thức của mình ra quyết định lúc đó được, ok, nhưng mà để mà duy trì được liên tục trong suốt cả một quãng đời còn lại ấy, thì chúng ta cần phải luyện tập, chứ không phải là nghĩ xong rồi thôi. Phải luyện tập mỗi ngày, đúng không ạ? Mỗi ngày các anh chị ạ. Đấy, thì đến một cái khi mà Phương học ở trong Liên minh câu lạc bộ nhà mình, thì khi mà bắt đầu học đến cái bài gì ạ? Tấm gương nhiệm màu. Chúng ta đã từng đọc cuốn sách The Magic đúng không ạ? Có một cái nội dung, một cái bài ngày số 27 ở trang 229, đúng không ạ? Đó là tấm gương nhiệm màu. Phương có một cái chìa khóa rất là hay, đó là gì ạ? Hãy thay đổi con người trong gương và thế giới của bạn sẽ thay đổi. Các anh chị hãy ghi lại cái câu này các anh chị nhé. Hãy thay đổi cái con người trong gương và thế giới của bạn sẽ thay đổi.
Có bao nhiêu trong số các anh chị em chúng ta có thói quen soi gương mỗi ngày ạ? Những anh chị em, nhất là anh chị em nữ, không phải đâu, kể cả bây giờ nam cũng phải soi gương mỗi ngày. Chúng ta phải đẹp, chúng ta phải sang chảnh, phải giàu có, đúng không ạ? Mỗi ngày, thế là mỗi một ngày chúng ta vẫn luôn luôn định vị bản thân mình mọi lúc xinh đẹp, đúng không ạ? Tuyệt vời mọi lúc mọi nơi. Thế là hầu như tất cả chúng ta ai cũng ngồi trước gương mỗi ngày các anh chị, đúng không? Có anh chị em nào mà không ngồi trước gương, họ một ngày mà làm việc quên ngồi gương, quên nhìn mình trong gương không các anh chị? Mặt tắt mày tối suốt ngày là công công việc việc, cơm cơm áo áo, đúng không? Còn cái gia đình, quên đi mất bản thân mình, là ngày hôm nay bản thân mình như thế nào mình còn chả biết, đúng không? Cái gương mặt này như thế nào, hôm nay nó sạm hay là nó tươi trẻ, ngày hôm nay có bao nhiêu cái mộng ngày hôm nay mặt mình như thế nào rồi bạn không biết, không ạ? Soi ít nhất là 5 lần một ngày. 5.000 lần hơi ít ấy. Rất là nhiều. Có những anh chị em lại có thể là hơn như thế nữa, cả ngày này có đi qua gương thôi, thích đi qua gương để nhìn ngắm mình ở trong đó thôi các anh chị, đúng không ạ? Chứ còn 5 lần là ít đấy. Ít nhất là buổi sáng, đúng không? Dậy sáng là đánh răng rửa mặt, rồi chúng ta vào toilet kiểu gì cũng phải ngắm mình cái đã, đúng không ạ? Rồi sau khi đi làm các thứ chỉnh chu các thứ quần áo, rồi đến công sở, đến công ty cùng phải chỉnh lại một cái nữa, đúng không? Buổi trưa nghỉ ngơi một tí, sau chải đầu chải tóc phải dậy phải chỉnh lại một cái nữa. Rồi đến tối, đúng không? Ăn xong tắm rửa xong chải đầu chải chút, cũng như thế, một ngày chắc là phải 10 lần đến 20 lần nữa các anh chị, đúng không? Đó là chưa kể cái việc mà chúng ta thực hành nhé. Nếu mà chúng ta mà thực hành cái thói quen là thực hành trong gương, ngồi trước gương để nhìn vào sâu vào cái con người bên trong, để thay đổi, để cảm nhận đấy, thì lúc đó có khi là vậy là rất nhiều lần luôn. Vậy thì mỗi một lần mà bạn nhìn mình vào trong gương thì khoảng bao nhiêu phút các anh chị? Các anh chị comment cho Phương mỗi lần mà đứng trước gương ấy là bao nhiêu phút ạ? Bạn Thùy Trang là trên 50 lần luôn hả? Một ngày mà trên 50 lần. Những bạn nào mà làm việc nhàn nhã thảnh thơi ấy các chị, thì chúng ta mới có thời gian, đúng không? Còn các bạn mà đang đi làm công, một ngày đang làm việc cho doanh nghiệp, cho công ty thì làm gì có gương đâu mà soi. 5 phút à? Ôi chị Hoài, chị Thu, một ngày 5 phút luôn. Một lần chứ, một lần 5 phút luôn. Một lần 5 phút thì lúc đó mình chải đầu này, thường thường chúng ta có thói quen gì nữa ạ? Khi mà chúng ta ngồi trước gương hoặc là đứng trước gương này, chúng ta hay có cái thói quen, chúng ta hay có suy nghĩ gì các anh chị? Các anh chị hãy comment cho Phương cái suy nghĩ và cái thói quen của các anh chị nhé. 10 lần. Bạn Nguyễn Huyền, Trương Đoàn Nguyễn Huyền, 10 lần. Các anh chị comment cho Phương ạ. Mỗi lần như vậy thì các bạn suy nghĩ gì khi nhìn mình ở trong gương? Suy nghĩ gì? Các anh chị thường có cái suy nghĩ gì khi mà đứng trước gương các anh chị? Cười, thấy người trong gương vui, hi hi. Xinh đẹp, xinh đẹp, đó là cái cảm nhận của mình. Phương đang nói là các bạn xinh đẹp này, quyến rũ này. Còn các bạn khác thì mình xinh đẹp, mình thấy mình xinh đẹp rồi, mình thích thú, mình vui rồi. Nhưng mà quan trọng là bạn đang suy nghĩ cái gì, đúng không ạ? Quan trọng là mình đang suy nghĩ gì khi mình nhìn cái con người bên trong của mình ấy, con người trong gương ấy anh chị. Cái đó là cái quan trọng nha. Bạn suy nghĩ cái gì nó sẽ ra cái đó nha. Nói với người trong gương khỏe mạnh, thành công, giàu có, thịnh vượng, hạnh phúc. Ồ, tuyệt vời bạn Phạm Quốc, đúng rồi, phải chính xác, nó phải là như thế. Nhìn thấy yêu thương bản thân mình, cười. Cười mỗi ngày, có gì thay đổi từng ngày. Mình làm thợ, làm đẹp, làm tóc, mình đứng trước gương suốt ngày trừ những giờ sinh hoạt cá nhân. Chị Hạnh Nguyễn thì xem là khi mà chị đứng trước gương như vậy thì chị đang suy nghĩ gì bản thân chị nhá. Bây giờ cái này nó mới là quan trọng này, cái này mới là cái chìa khóa này. Cái này là cái chìa khóa để cho các bạn có thể là khai thông được này, đúng không? Cái mạch tiền, cái mạch suy nghĩ bên trong của các bạn này, bạn biết là bạn làm cái gì, bạn nói cái gì này, phải thấy mình tuyệt vời. Đúng rồi, cảm nhận là phải là tuyệt vời, phải là hạnh phúc, phải là vui. Có ai mà ngồi nhìn với mình trong gương mà cảm thấy chán nản không các anh chị? Các anh chị em nào comment cho Phương biết là chúng ta cứ trung thực nhé, chúng ta phải tìm ra cái nguyên nhân, cái lỗi của mình để mình thay đổi. Có anh chị em nào mà bây giờ nhìn mình trong gương mà cảm thấy là không bằng lòng, đúng không ạ? Cảm thấy là không vui, cảm thấy là chưa thỏa mãn, cảm thấy là có một cái gì đó nó kiểu là thất vọng, đúng không? Thất vọng về bản thân mình, không vui với bản thân mình, đã từng, đúng rồi. Tất cả chúng ta đều như thế các anh chị ạ, không có ai là tránh khỏi đâu. Nhưng mà nếu như bây giờ chúng ta biết đến Liên minh câu lạc bộ nhà mình, chúng ta bắt đầu thay đổi rồi, nhưng mà đã từng có những lần như thế các anh chị, đúng không ạ?
À, đúng rồi. Bạn Nguyễn Huệ là bảo là có, mình xấu thế già thế. Bạn Bạch Yến là hay động viên bạn này, đã làm tốt rồi, cố gắng lên bạn. Tuyệt vời, đây là công nhận chính mình này. Tức là có một cái tư duy rất là tích cực ở cái bạn Bạch Phiến, đúng không ạ? Mình tự công nhận chính mình rồi mình động viên mình là tốt lên, cố lên, đúng không ạ? Đang còn nhiều cái điều tốt đẹp phía trước nữa. Đấy, trước khi vào câu lạc bộ, đúng rồi. Bạn là đây, bạn Trường, suy nghĩ trước gương tôi đẹp trai cơ bắp 6 múi. Rất là tuyệt vời luôn, đúng không ạ? Rất là tích cực luôn, đúng không? Đấy thì quan trọng là bây giờ chúng ta đang có những cái suy nghĩ nào nó sẽ tạo nên cái con người như thế đó. Đấy, vậy thì nếu như ngày hôm nay chúng ta đang còn chưa có bằng lòng với bản thân mình, bằng lòng với những cái điều mà mình đang có, hoặc là mình đang đứng trước gương mà chúng ta đổ lỗi, trách móc, hoặc là chúng ta thất vọng, đúng không ạ? Đây là một trong những cái cảm giác và những cái suy nghĩ nó đang vô tình cắt đứt đi cái sợi dây liên kết giữa bạn với những cái điều tốt đẹp, được chưa? Là chính cái con người của bạn ấy đang vô tình cắt đứt đi những cái sợi dây tốt đẹp, liên kết, cái sợi chỉ vàng liên kết với những cái điều tốt đẹp đến với cuộc sống của các bạn. Đấy, thì chúng ta phải thay đổi nó, thực hành nó bằng lòng biết ơn, đúng không ạ? Phải chữa lành mối quan hệ giữa mình với chính mình bằng cách thực hành lòng biết ơn. Cái con người trước gương, soi gương, ngồi trước gương để biết ơn cái con người đó. Hãy công nhận cái năng lực, vỗ về cái con người đó, đúng không ạ? Động viên khích lệ mỗi ngày và quyết tâm. Đó là cái cách để chúng ta thay đổi cái con người bên trong của mình. Đấy, ví dụ bây giờ có thể là hiện tại bên ngoài của mình, đúng không ạ? Khi mình nhìn vào gương ấy, có thể là bạn sẽ nói là sao dạo này mình già thế nhỉ, sao dạo này đen thế nhỉ, sao dạo này cảm thấy nó không được vui thế nhỉ, đúng không? Thì bây giờ chúng ta phải đảo ngược nó lại. Cảm ơn bạn là vì dạo này mình cảm thấy là càng ngày mình càng trẻ lên, cảm thấy càng ngày da càng đẹp lên, đúng không? Cảm thấy là càng tươi tắn lên, đúng không? Mình phải ở cái ngôn từ, sử dụng ngôn từ tích cực một chiều là đang tốt dần lên, đúng không ạ? Thì bây giờ mình đang thuyết phục mà, mình đang thuyết phục ý thức của chúng ta chấp nhận cái điều đó mà, thì bây giờ chúng ta phải dùng cái ngôn từ đó. Còn nếu mà bạn cứ dùng mà tôi không muốn già như thế này, tôi không muốn xấu như thế này, đúng không? Thì tiềm thức nó không bắt được từ không, nó sẽ bắt được từ già, từ xấu thôi, nó cho xấu và già tiếp. Đấy, nên chúng ta phải nói là tôi đang đẹp dần lên, đang xinh dần lên, đang trẻ dần lên, đúng không ạ? Năng động, sáng tạo, thông minh dần lên. Thực ra tôi rất giỏi các anh chị, đúng không ạ? Thực ra tôi rất giỏi. Các anh chị có phải là học lại cái bộ cuốn sách của những đứa bé từ 6 tuổi đến 12 tuổi không? Học lại cái cuốn là thực ra mình rất giỏi để động viên bản thân mình ấy chị. Đấy, nên là khi mà chúng ta nhìn vào trong gương á, là chúng ta cần phải biết ơn. Ngày hôm nay mình có một hình hài, một cơ thể tuyệt vời như thế này là vũ trụ ban tặng cho chúng ta. Đấy, chúng ta đầu tiên phải trân trọng cái đã, trân trọng biết ơn cơ thể hình hài sắc đẹp, đúng không ạ, của mình. Hãy biết ơn vì mình là chính mình. Các anh chị hãy comment cho Phương, ghi vào trong cuốn vở của bạn ấy là hãy biết ơn vì mình là chính mình, chứ không phải là mình là ai khác các anh chị nhá. Rất là nhiều bạn tôi ước gì tôi giống bạn đó, tôi giá như tôi được giống như bạn ấy, tôi đẹp như bạn ấy, tôi giỏi như bạn ấy. Không các anh chị ơi, đừng có nhìn vào người khác mà đi chê bai chính mình các anh chị. Mình hãy biết ơn vì mình là chính mình cái đã, đúng không ạ? Biết ơn vì mình là chính mình cái đã, đầu tiên phải làm cái điều đó đã. Đó là cái gốc rễ của mình, đúng không ạ? Mình xấu hay mình đẹp thì mình cũng là mình mà các anh chị. Mình giỏi hay mình không giỏi thì mình cũng là mình mà. Bây giờ mình muốn thay đổi thì bản thân mình phải cố gắng, phải nỗ lực, phải thay đổi lại cái tư duy, cái niềm tin bên trong. Đúng không? Các chị ngày xưa thấy Phương khi mà đang còn đi làm công nhân không ạ? Nhìn không giống ai luôn. Vừa nhỏ con, vừa không được đẹp, không được ngay từ cái lúc mà Phương vào liên minh câu lạc bộ nhà mình á, đúng là thật là quê, thật là lúa luôn các chị, gọi là hay lúa đấy các chị, lúa lắm luôn đấy. Đấy, mà sau khi là ngay từ cái thời điểm ban đầu mà vào, rất là nhiều các anh chị nhìn mình cũng với một cái ánh mắt gọi là cũng chưa được ấy lắm đâu. Đấy, nhưng mà khi mà bắt đầu mình nhìn thấy mình ấy, mình cứ phải biết ơn cái đã. Mình cứ nhìn người khác đẹp rồi mình lại tự phủ nhận bản thân mình không được đâu. Mình ai cũng có một thế mạnh của người đó. Đừng có nhìn vào thế mạnh của người khác rồi bắt đầu quay lại đi chỉ trích bản thân mình là không được các anh chị. Mình cũng có thế mạnh của chính mình. Ai cũng có một cái thế mạnh hết, không ai là hoàn hảo đâu. Người mạnh thế mạnh này, người mạnh thế mạnh kia, đúng không? Bạn có thể là đẹp, người đẹp về hình dáng, có người thì đẹp về mặt,
đúng không? Có người để đẹp vì da. Chúng ta phải tận dụng cái tối ưu hóa cái thế mạnh, cái đặc điểm chứ của mình chứ. Mình phải phát huy cái ưu điểm của mình, đúng không? Để cải thiện cái nhược điểm của mình, đúng không? Chứ có làm gì có ai mà hoàn hảo đâu các anh chị. Đấy, chúng ta phát huy, chúng ta thay đổi từ bên trong ra bên ngoài, mọi thứ nó đều đẹp lên. Và cái sự đẹp và tích cực hay không á, là do nó lây lan từ tế bào, từ năng lượng, đúng không? Mình cứ cho mình đẹp, mình lúc nào cũng tràn đầy năng lượng đi. Mình lúc nào mình ở chung, ở gần với những người thành công đi, thì lúc nào mình cũng cảm thấy rạng người và xinh đẹp và giỏi giang hết. Đấy, nên là bản thân mình phải nhìn vào cái thế mạnh của mình nhé, đừng nhìn vào thế mạnh của người khác. Hãy nhìn vào thế mạnh của mình và cải thiện cái nhược điểm của mình. Các anh chị sẽ hoàn thiện bản thân mình lên mỗi ngày. Thế để mà có Phương như ngày hôm nay, các anh chị phải biết là cố gắng không ạ? Rất là cố gắng luôn. Từ một người mà chả là ai, chẳng có cái gì hết, đúng không ạ? Đẹp không có, xinh không có, giỏi không, chả biết nói năng gì, kiến thức chả có. Ngày hôm nay chúng ta thấy Phương xinh đẹp không? Trẻ trung không ạ? 41 tuổi các anh chị nhé. Nhưng mà rất là nhiều bạn thì bảo Phương là chỉ ba mấy thôi, đúng không ạ? Có khả năng là trẻ gần gần đến 10 tuổi đấy. Không biết là các bạn có cảm giác như vậy không, nhưng Phương cảm giác như thế. Phương công nhận chính mình đã các anh chị, đúng không? Mình phải công nhận, mình phải ăn mừng, mình phải tự tin là mình như thế đã các anh chị, rồi sau đó người khác mới công nhận mình được, đúng không? Chứ bây giờ mình không yêu mình không công nhận mình, mà cứ mong muốn người khác công nhận mình, các anh chị, không có đâu các anh chị ạ, đúng không ạ? Đấy, nên là chúng ta phải phải thay đổi nha, thay đổi cái cách mình đối xử với bản thân mình. Bây giờ bài tập ngày hôm nay chúng ta có thể là về chúng ta ngồi trước gương cho Phương, đúng không ạ? Nhất là trước khi chúng ta đi ngủ, cái thời điểm này và lúc mà chúng ta thức dậy, và lúc chúng ta đi ngủ là cái thời điểm mà tần số theta hoạt động mạnh, đúng không ạ? Ý thức đi ngủ, tiềm thức ý thức đang còn lơ tơ mơ, đúng không ạ? Tiềm thức hoạt động mạnh là cái thời khắc mà chúng ta nhìn vào trong gương. Thế là trước khi mà Phương đi ngủ, Phương hay ngồi trước gương lắm các anh chị, để làm gì các anh chị biết không? Chăm sóc da, đúng không ạ? Nhất là những anh chị em nữ, đúng không ạ? Những chị nữ là bây giờ ngồi chăm sóc da đấy, rồi xong cái thì ngay quá, chồng không dám đi xa quá nửa ngày. Cảm ơn bạn Tiến Trần nhá. Đấy, nên đúng rồi, chúng ta phải ra quyết định là mình vừa xinh này, vừa trí tuệ này, vừa giàu vừa giỏi các anh chị, để rất là nhiều người ngưỡng mộ mình, đúng không? Ngày xưa Phương ngưỡng mộ các vị chủ tịch và các vị nhóm trưởng và người thầy của mình lắm. Đấy, thì bây giờ ngày hôm nay Phương cũng được rất là nhiều các anh chị ngưỡng mộ các anh chị ạ, đúng không? Chúng ta cứ học đi, chúng ta đã học theo, follow theo đi, rồi một ngày gần nhất các anh chị sẽ được những người bạn khác công nhận và ngưỡng mộ mình khi mình có giá trị. Được chưa? Mình phải là người trở thành người có giá trị cái đã các anh chị. Bạn phải công nhận mình, bạn phải biến mình trở thành một cái thỏi nam châm, biến mình thành một phiên bản tốt nhất của chính mình đi, rồi chắc chắn rồi rất là nhiều người khác sẽ ngưỡng mộ và yêu quý bạn. Đấy, đó là luật hấp dẫn các anh chị nhá, đúng không ạ? Đấy, thì khi mà ngồi ở trước gương các anh chị, thì cái việc đầu tiên này chúng ta sẽ làm cho Phương các bước sau đây các anh chị ạ. Đầu tiên là chúng ta phải có cái cảm giác là biết ơn chính mình cái đã các anh chị. Đầu tiên là phải biết ơn chính mình, biết ơn khi mình là chính mình, được chưa? Rồi hãy biết ơn là mỗi sáng mai thức dậy tôi lại có thêm một ngày mới nữa để yêu thương. Tức là mình được sống này, mình được cảm nhận này, mình được tồn tại này, mình được sinh tồn, đúng không ạ? Được ăn ngon mặc đẹp, có gia đình hạnh phúc, đó là một trong những cái điều rất là hạnh phúc luôn, mà ở ngoài kia đâu phải ai cũng được trọn vẹn như mình đâu các anh chị, đúng không? Chúng ta thấy rằng ngoài kia có rất là nhiều người không có nhà, không có cửa để ở, nhiều người không có sức khỏe, người ta đang rất cần sức khỏe, có những người ta còn không được lành lặn cơ các anh chị, đúng không? Cái ngày hôm nay mình có một phiên bản hoàn hảo tuyệt vời như thế, thì chúng ta phải trân quý, chúng ta phải trân trọng, phải biết ơn cái đã các anh chị. Biết ơn cơ thể mình, sức khỏe của mình, hình hài của mình, sắc đẹp của mình, trí tuệ của mình, biết ơn tất cả mọi thứ, thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cái điều dư dả đủ đầy. Thì chúng ta phải biết ơn từ cái gốc rễ biết ơn ra, đúng không? Biết ơn gốc rễ biết ơn ra, chứ không phải là nhìn một ai đó xinh đẹp rồi mình ơi biết ơn cái sắc đẹp của chị ấy, đúng không? Không phải, mình hãy biết ơn từ cái gốc rễ biết ơn ra đi các anh chị, là chúng ta sẽ thấy rằng là bên trong của mình bắt đầu có cái cảm giác là hạnh phúc dư dả đủ đầy, đúng không? Mình có dư dả đủ đầy thì bên ngoài mình mới có được các anh chị. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ làm cho Phương cái bài tập nhá. Chúng ta sẽ về nhà ngồi trước gương, đúng không ạ? Chúng ta sẽ nói những cái câu sau đây. Chúng ta sẽ nói, chúng ta ghi lại cái câu này nhá. Đầu tiên này, cái câu đầu tiên các anh chị phải nói này: tôi yêu bạn. Các anh chị ghi đây ạ: tôi yêu bạn, tôi xin lỗi bạn, làm ơn hãy tha lỗi cho tôi cảm ơn, tôi cảm ơn, tôi cảm ơn. Tôi đọc lại nhá:
Tôi yêu bạn. Tôi xin lỗi bạn. Làm ơn hãy tha lỗi cho tôi. Tôi cảm ơn, tôi cảm ơn, tôi cảm ơn. Tại sao lại phải tại sao lại phải xin lỗi các anh chị? Tại vì trong những cái ngày tháng qua chúng ta không biết cái điều này, chúng ta không trân trọng, không trân quý. Thì bây giờ chúng ta chữa lành mối quan hệ giữa mình với cái con người trong gương ấy, là chúng ta phải gửi một lời biết ơn, cảm ơn, xin lỗi, đúng không ạ, đến cái con người đó. Chúng ta phải khẳng định là mình yêu bạn, đúng không ạ? Nhìn vào gương mà nói tôi yêu bạn. Đấy, hãy tha lỗi cho tôi. Xin lỗi bạn, hãy tha lỗi cho tôi, được chưa ạ? Đấy, chúng ta ghi xong chưa ạ? Lặp đi lặp lại các anh chị nhá. Rồi sau nữa ạ, tôi yêu bạn, tôi tự hào về bạn. Tôi yêu bạn, tôi tự hào về bạn. Rồi câu tiếp theo ạ, tôi yêu bạn vì bạn là chính bạn. Tôi yêu bạn vì bạn là chính bạn. Rồi câu cuối cùng ạ, tôi yêu bạn vô điều kiện. Chị Tuyền ghi vào trong vở nhá, ghi vào trong vở, mai mốt biết đường mà thực hành đấy. Ghi trên Zoom mà ok rất là tốt, nhưng mà đến lúc mà quay lại comment trên Zoom xong quay lại sổ mình không có ghi được miếng nào, xong cuối cùng không biết lấy gì để ứng dụng đây, đúng không ạ? Nên là các bạn lưu ý là ghi vào trong vở trước. Cái câu nào Vương bảo là ghi vào vở, các bạn phải ghi vào vở trước, rồi xong chúng ta comment trên khung chat nha. Thêm một lần nữa để chúng ta nhớ. Cứ đọc lại toàn bộ cái câu này các anh chị nhé. Tôi yêu bạn, xin lỗi bạn, làm ơn hãy tha thứ cho tôi cảm ơn, tôi cảm ơn, tôi cảm ơn. Câu tiếp theo, tôi yêu bạn, tôi tự hào về bạn. Tôi yêu bạn vì bạn là chính bạn. Và câu cuối cùng, tôi yêu bạn vô điều kiện. Cảm ơn và cảm ơn. Đấy, chúng ta hãy ngồi trước gương đi ạ. Rồi chúng ta làm cái điều này cho Phương, ngày nào cũng lặp đi lặp lại như vậy các anh chị nhé. Để cách để chúng ta chữa lành mối quan hệ với con người bên trong của mình. Cái cách để chúng ta thay đổi cái trạng thái cảm xúc. Cái cách để chúng ta vỗ về, chúng ta nịnh nọt, chúng ta yêu thương lại cái bản thân, cái con người bên trong của mình. Được chưa ạ? Chúng ta cứ làm đi mỗi ngày đi ạ, ngày 2 lần các anh chị. Sáng và tối đi ạ. Chúng ta cứ ngồi chúng ta làm đi ạ. Từ từ một ngày gần nhất nhé, bạn sẽ rất là tự hào về bản thân bạn luôn. Bạn rất yêu quý bản thân mà bạn luôn, bạn rất ngắm bạn trong gương mỗi ngày luôn. Đúng không bạn? Vì bạn thấy là bạn đẹp hơn, bạn xinh hơn. Đọc lại hả? Câu đầu tiên này, tôi yêu bạn. Tôi xin lỗi bạn. Làm ơn hãy tha lỗi cho tôi. Tôi cảm ơn, tôi cảm ơn, tôi cảm ơn. Đó là câu đầu tiên. Đây có bạn Tuyến Trần comment rồi đó. Rồi, đó là câu đầu tiên nha. Câu tiếp theo, tôi yêu bạn, tôi tự hào về bạn. Mình phải tự hào về mình nhá các bạn nhé. Từ tiếp theo, tôi yêu bạn vì bạn là chính bạn. Bạn là chính bạn chứ không phải là ai khác, đúng không ạ? Chứ đừng yêu ai khác, đừng tự hào về người khác mà quên đi chính mình, được chưa? Và câu cuối cùng là tôi yêu bạn vô điều kiện. Cảm ơn, cảm ơn và cảm ơn, được chưa? Đấy, thì đó là những cái câu mà chúng ta phải ngồi trước gương để chúng ta nhìn sâu vào trong cái con người trong gương ấy. Các bạn cứ bảo là ui làm sao mà em nhìn sâu được vào cái con người bên trong của mình. Thế là ngay lập tức tác giả cho ra một cái bài rất là hay, đó là tấm gương nhiệm màu. Chắc là có lẽ là rất là nhiều các anh chị học rồi mà không biết cách ứng dụng như thế nào. Em không thể nhìn được cái con người bên trong của em. Cái bắt đầu tác giả cho ngay ra một cái bài là tấm gương nhiệm màu cho các bạn thực hiện, đúng không ạ? Hãy cứ nhìn sâu vào cái con người bên trong gương ấy, rồi nói với họ, nói với con người đó những cái lời tốt đẹp đó mỗi ngày các anh chị. Đó là cái cách để chúng ta chữa lành tình yêu thương và lòng biết ơn, nuôi dưỡng lại tình yêu thương với chính mình, hòa hợp lại với cái con người bên trong của mình, để chúng ta phát ra một cái tần số yêu thương biết ơn dư dả đủ đầy ở bên trong. Và chỉ khi mà mình yêu thương biết ơn dư dả chính mình với cái con người bên trong của mình, đúng không ạ, sâu sắc nhất, tuyệt vời nhất, thì chúng ta sẽ dùng cái tình yêu thương đó, đúng không ạ, lòng biết ơn đó và những cái cách đối xử đó đi đối xử với người khác, đối xử với khách hàng của mình, đối xử với chồng, với con, với những người xung quanh của mình. Đó là cái cách chúng ta tạo ra được một cuộc sống, những mối quan hệ hòa hợp và hạnh phúc viên mãn, được không các anh chị? Đó thì đó là nội dung của bài học ngày hôm nay. Các anh chị về nhớ làm bài tập các anh chị nhé. Và Phương tin chắc rằng là sau khi mà chúng ta chữa lành được mối quan hệ giữa mình với mình, hòa hợp lại với con người bên trong, và đặc biệt là biết ơn sâu sắc đến cái con người trong gương của mình, thì chúng ta sẽ bắt đầu biết cách khai thông được mọi cái dòng chảy về tiền bạc, về tài chính, về mối quan hệ, về sức khỏe. Tất cả nó đều đến từ chính mình. Thế nên chúng ta hãy nuôi lại tình yêu thương, lòng biết ơn, trân trọng
mình với cái con người bên trong của mình các anh chị ha. Thì đó cũng là cái chìa khóa của bài học ngày hôm nay. Hãy học cách tha thứ cho chính mình và học cách tha thứ cho người khác. Được không các anh chị? Rồi một lần nữa thì Phương cũng xin gửi một lời biết ơn trân trọng nhất đến nhà tài Việt thầy Mr. Eric Lê cũng như là 70 các vị chủ tịch của Liên minh câu lạc bộ nhà mình đã sáng tạo nên một cái liên minh vô cùng tuyệt vời để có một môi trường cho Phương có cơ hội được chia sẻ những cái bí kíp, những kinh nghiệm Phương đã học được và những cái trải nghiệm, những cái thành công Phương đã đạt được khi đồng hành cùng liên minh nhà mình và lan tỏa giá trị, cùng góp phần vào cái việc xây dựng, mở rộng quy mô của liên minh câu lạc bộ nhà mình. Thế là một lần nữa Phương cũng xin kính chúc cho thầy và tất cả vị chủ tịch, các anh chị em có mặt trong buổi chiều ngày hôm nay, một buổi chiều là tràn đầy năng lượng và đạt được mọi thành công viên mãn nhất trong ngày hôm nay nhé. Rồi hẹn gặp lại các anh chị vào buổi tối ngày hôm nay 20 giờ bộ công thức hút nguồn lực nhé. Rồi bây giờ thì Phương xin nhường mic lại cho speaker xinh đẹp của chúng ta, Miss Đỗ Yến Nhi nhé. Dạ vâng, vô cùng tuyệt vời đúng không ạ? Các chị có thể giúp Nhi thả thật là nhiều trái tim bông hoa trên khung chat để chúng ta cảm ơn sự chia sẻ vô cùng giá trị của doanh nhân quốc tế Miss chị Nguyễn Phương trong buổi chiều ngày hôm nay đúng không ạ? Rất là hay các anh chị. Thật sự đây là một bí kíp rất là giá trị, bởi vì sao ạ? Bởi vì khi chúng ta hòa hợp với con người bên trong của mình đó các anh chị, thì một điều rất là tuyệt vời đó chính là chúng ta đang đặt mình đúng với dòng chảy năng lượng của vũ trụ. Và khi các anh chị yêu thương chính bản thân mình, công nhận chính mình, và khi chúng ta có lòng biết ơn với chính mình, cảm thấy rất là dư dả đủ đầy, một điều rất là tuyệt vời luôn. Thời điểm đó khi các anh chị ứng dụng bộ công thức, khi các anh chị ứng dụng các quy luật của vũ trụ đúng không, thì mình ra quyết định điều gì là tiềm thức hưởng ứng điều đó các anh chị. Nó rất là vi diệu luôn. Khi mà chúng ta hòa hợp vào bên trong của mình đó các anh chị, hòa hợp với con người bên trong của mình đó, thì dòng chảy năng lượng, các anh chị thấy tất cả những cái mục tiêu mình đặt ra, tất cả những cái điều tuyệt vời mà mình viết ra, nó được thu hút và hấp dẫn đến với cuộc sống của mình nhanh hơn rất là nhiều. Nhưng mà có những thời điểm như cũng gặp như vậy các anh chị, là bên trong của mình nó chưa hòa hợp, có thể là nó có một cái gợn gì đó hay có một cái điều gì đó với con người bên trong của mình các anh chị, mình cũng ứng dụng, mình cũng ra quyết định mà sao mình thấy cuộc sống của mình nó chưa có như mình mong muốn. Nhưng mà đến khi mà mình nhớ lại những cái sự chia sẻ của các anh chị chủ tịch, mình làm lại, mình bắt đầu làm lại với cái gốc rễ, với con người bên trong của mình, thì dòng chảy năng lượng, những cái điều tuyệt vời bắt đầu tuôn chảy và đến với cuộc sống của ta rất là nhiều. Nên là nếu các anh chị nào chúng ta cảm thấy là dòng chảy năng lượng tiền bạc của mình nó hơi có sự chưa được hanh thông thì sao ạ? Vâng, đây là cái điều rất là tuyệt vời. Đây là cái bài tập mà Nhi tin rằng là sẽ giúp cho các anh chị thay đổi ngay lập tức những cái kết quả về tài chính, hay là những cái dòng tiền sẽ bắt đầu ồ ạt chảy vào cuộc sống của mình. Nên trong ngày hôm nay các anh chị có thể thực hành ngay cái bài tập về tấm gương nhiệm màu, cũng như những cái lời nói nhiệm màu của mình dành cho chính mình ngay trong ngày hôm nay các anh chị nha. Có thể là tí nữa sau khi kết thúc Zoom này, mình có thể vào phòng đúng không? Mình nhìn vào gương và mình tự nói với chính mình, và sau đó buổi tối trước khi đi ngủ chúng ta hãy thực hành ngay những cái bài tập vô cùng giá trị đã được chia sẻ bởi doanh nhân quốc tế mấy chị Nguyễn Phương trong buổi chiều ngày hôm nay đúng không ạ? Vâng, và bây giờ Nhi cũng mong muốn nhờ các anh chị đúng không? Chúng ta có thể là một điều mà chúng ta không thể quên, đó chính là hãy gửi những lời cảm ơn, những lời biết ơn vô cùng trân trọng của mình đúng nào đến với người thầy vĩ đại của chúng ta, Mr. thầy Eric Lê. Bởi vì không có thầy và các anh chị chủ tịch vô cùng đáng kính của chúng ta